Chào mừng bạn đến với Góc Nhỏ Cổ Nhân. Có lẽ bạn đã từng nghe câu này: tiền bạc không mua được hạnh phúc. Nhưng hãy thành thật đi, nếu ai đó bảo rằng tiền không quan trọng, thì phần lớn chỉ là họ đang có đủ tiền để nói câu ấy. Còn khi cái ví rỗng, khi hóa đơn chất chồng, khi con ốm mà không đủ tiền đưa đi khám, thử hỏi, tâm tánh còn bình yên được bao lâu? Tôi không định phán xét. Nhưng hôm nay, tôi muốn cùng bạn ngồi lại như hai người bạn tri kỷ và hỏi một câu thật thẳng. Đồng tiền có thực sự thay đổi con người, hay chỉ là nó bóc trần bản chất vốn có bên trong? Ngày xưa, cổ nhân có câu bần cùng sinh đạo tặc, phú quý sinh lễ nghĩa. Nghe qua tưởng chừng đúng, nhưng càng suy ngẫm, càng thấy ẩn chứa một nghịch lý. Người nghèo chưa chắc xấu, kẻ giàu chưa chắc hiền. Đức Phật từng dạy, không phải vàng bạc làm ô uế con người, mà chính lòng tham mới làm con người ô uế. Thế nhưng, có mấy ai đủ tĩnh tâm để phân biệt đâu là lòng tham, đâu là nhu cầu chính đáng khi đứng trước sức hút của vật chất? Tôi nhớ một câu chuyện kể lại từ thời Lý, Trần. Có một vị quan nổi tiếng thanh liêm, cả đời sống giản dị, nhưng chỉ một biến cố. Đứa con trai duy nhất bị kẻ quyền thế hãm hại, ông đã sẵn sàng nhận hối lộ để đổi lấy sự an toàn cho con. Lúc đó, người đời chê trách ông phản bội lý tưởng. Nhưng nếu đặt mình vào hoàn cảnh ấy, liệu ta có khác? Tiền không tự làm ông thay đổi, nhưng nó trở thành công cụ để ông đánh đổi thứ quý giá nhất, tình cha. Các nhà khoa học hiện đại cũng đã nghiên cứu và khẳng định tiền bạc có thể làm thay đổi cách con người ra quyết định. Khi não nhận thức về sự đủ đầy hoặc thiếu thốn tài chính, vùng amygdala, nơi xử lý cảm xúc, sẽ kích hoạt mạnh hơn, khiến lý trí mờ đi. Nói một cách dễ hiểu, tiền có thể khiến ta bộc lộ những phiên bản khác nhau của chính mình. Một thiền sư Nhật Bản từng bảo, người chưa từng nghèo thì chưa hiểu được giá trị của một hạt gạo. Người chưa từng giàu thì chưa hiểu được sức nặng của một đồng tiền. Tôi nghĩ câu này không chỉ để khuyên người ta biết trân trọng, mà còn để cảnh tỉnh. Mỗi hoàn cảnh vật chất đều là một bài kiểm tra tâm tánh. Hãy thử nhìn lại quanh ta. Có bao nhiêu tình bạn rạn nứt vì tiền bạc? Bao nhiêu anh em ruột thịt trở mặt vì chia tài sản? Bao nhiêu tình yêu từng thề non hẹn biển, cuối cùng gãy gánh chỉ vì áp lực cơm áo gạo tiền? Khi chưa có tiền, ta nói chỉ cần yêu thương nhau là đủ. Nhưng khi thiếu thốn, tình yêu bị thử thách. Và khi dư giả, nó lại bị cám dỗ bởi những thứ hào nhoáng khác. Điều trớ trêu là, trong cả nghèo và giàu, con người đều có thể đánh mất chính mình. Đức Phật đã từng giảng trong Kinh Tăng Chi Bổ, người ngu dại vì của cải, mất cả đời lẫn đạo. Nhưng Ngài không hề bảo rằng tiền bạc là xấu. Ngài chỉ nhắc, nếu tâm không vững, tiền sẽ dẫn ta đi xa khỏi con đường tỉnh thức. Tôi kể bạn nghe một câu chuyện khác từ phương Tây. Có một triệu phú về hưu quyết định từ bỏ toàn bộ tài sản để sống như một người bình thường. Bạn bè hỏi ông không tiếc à? Ông cười, khi tôi có nhiều tiền, tôi không còn nhận ra ai thật lòng với mình. Khi tôi nghèo đi, tôi thấy rõ gương mặt thật của người khác và cả chính mình. Vậy rốt cuộc, đồng tiền có thay đổi tâm tánh con người không? Tôi nghĩ, nó không hẳn thay đổi, mà giống như tấm gương soi rõ hơn bản chất vốn có. Người vốn tham lam sẽ dùng tiền để nuôi tham. Người vốn thiện lương sẽ dùng tiền để gieo phúc. Tiền không nhuộm màu, chính tâm ta mới là thứ nhuộm màu nó. Nhưng điều khó nhất là giữ cho tâm không đổi khi hoàn cảnh đổi. Có người nói, khi tôi có tiền, tôi sẽ sống tốt hơn. Nhưng thiền sư Ajahn Chah từng nhắc, nếu tâm chưa tốt, giàu có chỉ khiến sự bất an lan rộng. Sự an lạc không đến từ túi tiền, mà đến từ khả năng điều khiển túi tiền ấy. Chúng ta vẫn cần tiền để sống, để nuôi gia đình, để mưu cầu hạnh phúc. Nhưng hãy tự hỏi, ta là chủ của tiền hay tiền là chủ của ta? Câu trả lời sẽ quyết định cách ta bước đi trong cả đời này. Và có lẽ chính bạn, người đang nghe những lời này, cũng đã từng chứng kiến một ai đó hoặc chính mình thay đổi khi vật chất xuất hiện. Câu hỏi là, thay đổi ấy là tốt hơn hay tệ đi? Trong phần tới, tôi sẽ kể cho bạn nghe những câu chuyện thật. Có người đánh mất tất cả vì một đồng bạc, và cũng có người tìm được cả đời bình yên nhờ biết buông bỏ nó. Nhưng trước khi đến đó, bạn hãy tự nghĩ về một kỷ niệm. Khoảnh khắc mà tiền bạc đã khiến bạn, dù chỉ một chút thôi, suy nghĩ và hành động khác đi. Bởi vì hiểu được khoảnh khắc ấy là bước đầu để ta giữ được mình trong mọi biến động của cuộc đời. Câu chuyện xảy ra ngay ở làng tôi, mà mỗi lần nhớ lại tôi vẫn thấy nhói lòng. Anh Hòa, một người hiền lành, chịu khó, quanh năm chỉ biết làm ruộng nuôi cha mẹ già và 2 đứa con nhỏ. Anh không giàu,
nhưng ai trong làng cũng quý bởi cái tính thật thà và hay giúp đỡ người khác. Thế rồi một hôm, đất trong làng được đền bù giải tỏa để làm khu công nghiệp. Nhà anh Hòa bỗng chốc nhận được số tiền gấp mấy chục lần những gì anh từng kiếm cả đời. Người ta thường nói, trúng số hay nhận khoản tiền lớn, bất ngờ là vận may. Nhưng với anh Hòa, đó lại là khởi đầu của những tháng ngày đổi thay khó lường. Chỉ vài tháng sau, anh bán thêm đất, mua xe hơi, xây nhà to, kết bạn với những người trước đây chưa từng để mắt đến anh. Và rồi, những buổi rượu chè, những cuộc chơi xa hoa bắt đầu xuất hiện dày đặc hơn. Vợ anh buồn bã, cha mẹ khuyên can, nhưng anh gạt đi, bảo rằng cả đời khổ rồi, giờ phải hưởng. Một năm sau, tiền cạn, bạn bè mới biến mất, chỉ còn lại những khoản nợ và một mái nhà đã thế chấp ngân hàng. Ngày anh Hòa trở lại cánh đồng, tay run run cầm cuốc, anh không còn là người nông dân vui vẻ năm xưa. Anh đã thay đổi. Hay đúng hơn, đồng tiền đã kéo ra một con người khác trong anh. Một con người mà trước đó chính anh cũng không biết mình có. Cổ nhân từng dặn, phú quý bất năng dâm, bần tiện bất năng di, uy vũ bất năng khuất. Nghĩa là giàu sang không được buông thả, nghèo khổ không được đổi trí, uy quyền không được khuất phục. Nhưng mấy ai giữ trọn vẹn được điều này khi đứng trước cám dỗ của vật chất? Đức Phật cũng từng nói, tài sản lớn nhất của con người là sự mãn nguyện. Khi tâm không biết đủ, của cải dù chất cao như núi cũng sẽ tan biến trong một chớp mắt. Các nhà nghiên cứu tâm lý đã chỉ ra rằng, khi con người có sự thay đổi đột ngột về tài chính, não bộ sẽ dễ rơi vào trạng thái mất định hướng giá trị. Tức là những nguyên tắc từng vững chắc có thể bị xô lệch chỉ vì ta tin rằng mình đang ở một mức sống mới. Tiền bạc không chỉ mua được vật chất, nó còn có thể mua những quyết định mà tưởng là của mình. Nhưng không phải ai cũng để mình bị kéo đi. Tôi nhớ đến bà Lan, một cụ già trong làng, bán hàng rong cả đời. Có một lần, bà nhận được số tiền lớn từ một người con trai đi xuất khẩu lao động gửi về. Ai cũng nghĩ bà sẽ nghỉ bán, sống nhàn, nhưng bà vẫn gánh hàng ra chợ mỗi sáng. Khi người ta hỏi, bà chỉ cười, tôi sợ giàu đột ngột, thì cái tâm mình cũng giàu đột ngột. Mà giàu tâm thì dễ sinh kiêu, dễ quên mình từ đâu mà đến. Có người nghe thì bảo bà cổ hủ, nhưng thật ra đó là cách bà giữ mình. Bà dùng số tiền ấy để sửa nhà, giúp vài gia đình khó khăn trong xóm, phần còn lại gửi ngân hàng cho con cháu. Bà vẫn sống giản dị, như chưa từng có một đồng nào rơi trúng đầu. Nhìn bà, tôi nhớ lời của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Khi biết đủ, ta sẽ không còn bị vật chất điều khiển. Khi biết buông, ta mới thật sự tự do. Những câu chuyện trái ngược giữa anh Hòa và bà Lan khiến tôi nhận ra đồng tiền không phải lúc nào cũng là kẻ thù. Nó là công cụ. Nhưng công cụ trong tay ai, với tâm thế nào mới quyết định được kết quả. Một con dao có thể chặt củi nhóm bếp, cũng có thể gây thương tích. Tất cả tùy vào bàn tay đang cầm nó. Tôi tự hỏi, nếu một ngày tôi bỗng có nhiều tiền, liệu tôi sẽ giống anh Hòa hay giống bà Lan? Câu hỏi ấy không dễ trả lời, vì chẳng ai biết trước khi mình bị thử thách. Nhưng tôi tin, nếu mỗi ngày ta tập giữ tâm an, sống biết đủ, thì khi tiền đến, ta sẽ không lạc hướng. Và khi tiền đi, ta cũng không mất chính mình. Có một thương nhân giàu có nổi tiếng vào thời nhà Minh, tên là Trương Thế An. Người ta nói ông sở hữu gần nửa khu chợ lớn nhất kinh thành, vàng bạc chất đầy kho, tơ lụa và ngọc quý đếm không xuể. Ở thời ấy, chỉ cần nhắc đến tên ông, cả thương giới đều phải cúi đầu. Nhưng điều làm người ta kinh ngạc không phải vì ông giàu đến mức nào, mà vì cách ông dùng số tài sản khổng lồ ấy. Năm ấy một trận lụt lớn bất ngờ ập xuống miền Nam. Nhà cửa trôi theo dòng nước, ruộng vườn mất trắng, hàng vạn người lâm vào cảnh đói khát. Trong khi nhiều thương nhân khác lợi dụng tình thế để nâng giá lương thực, thì Trương Thế An lại mở kho phát gạo miễn phí, còn bỏ tiền thuê thuyền chở hàng cứu trợ đến tận vùng bị nạn. Nhiều người cho rằng ông điên, vì một thương nhân mà tặng không hàng trăm tấn gạo chẳng khác gì tự đập nồi cơm của mình. Nhưng Thế An chỉ cười, nói, tiền bạc là con nước, giữ mãi thì nó tu động, thả ra đúng lúc thì nó nuôi sống cả dòng sông. Câu nói ấy về sau được chép lại trong sách, như một minh chứng rằng đồng tiền không chỉ mua được vật chất mà còn mua được lòng người và chính sự an lạc của người cầm nó. Có người hỏi ông, ngài không sợ cho đi như vậy thì sẽ nghèo sao? Ông đáp, cái nghèo thật sự không phải là thiếu tiền, mà là khi trong lòng trống rỗng và sợ hãi. Khi tâm đã đầy ắp lòng trắc ẩn, thì dù túi không còn vàng, ta vẫn giàu. Lời ông làm tôi nhớ đến câu dạy của Đức Phật,
Người giàu nhất là người biết cho đi mà không mong nhận lại. Điều thú vị là, sau trận lụt ấy, việc kinh doanh của Trương Thế An lại phát triển gấp đôi. Người dân khắp vùng tin tưởng và ủng hộ ông, thương lái xa gần tìm đến hợp tác. Ông không cần mặc cả, không cần quảng bá, uy tín của ông chính là vốn liếng lớn nhất. Cổ nhân có câu, đức trọng quỷ thần kin, nghĩa là đức dày đến mức quỷ thần cũng phải kính nể. Có lẽ, chính đức là thứ giữ cho tâm ông không bị biến dạng trước sức hút khổng lồ của tiền bạc. Tôi kể câu chuyện này không phải để ca ngợi một con người hiếm có, mà để chúng ta thấy rõ rằng đồng tiền chưa bao giờ là kẻ ác hay kẻ thiện. Nó chỉ là dòng nước, còn bàn tay ta sẽ quyết định hướng chảy của nó. Khi tâm ta tham lam, tiền sẽ thành vũ khí hủy diệt. Khi tâm ta sáng, tiền sẽ thành ngọn đèn soi sáng nhiều người. Thiền sư Ajahn Brahm từng nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Nếu bạn muốn biết một người là ai, hãy cho họ quyền lực hoặc tiền bạc, rồi quan sát. Quyền lực và tiền bạc giống như ánh sáng mạnh. Nó chiếu vào sẽ làm lộ hết mọi vết nứt và mọi vẻ đẹp bên trong. Chỉ khác là ta có dám nhìn thẳng vào hình ảnh đó của mình hay không. Ngày nay, giữa phố xá ồn ào, ta dễ dàng bắt gặp những tấm gương như Trương Thế An, chỉ khác là ít ai chịu để ý. Một chủ quán ăn nhỏ âm thầm tặng suất cơm miễn phí cho người lao động nghèo. Một bác tài xế trả lại ví tiền khách bỏ quên, dù bên trong có đủ để nuôi gia đình ông cả tháng. Những hành động ấy nhỏ bé, nhưng giống như giọt nước lành trong dòng sông đầy cát bụi, chúng làm sạch đi phần nào sự đục ngầu của đời sống. Điều khiến tôi trăn trở là chúng ta thường nghĩ mình cần giàu trước đã rồi mới cho đi. Nhưng như Trương Thế An, sự giàu có của ông không bắt đầu từ kho vàng mà từ kho lòng. Và kho lòng ấy được tích lũy từng chút một qua mỗi lần biết buông bỏ ích kỷ. Có lẽ thử thách lớn nhất của con người không phải là kiếm tiền, mà là giữ tâm không đổi khi đã có tiền. Bởi lẽ, khi túi rủng rỉnh, cái tôi rất dễ phình to. Mà cái tôi càng lớn, thì con đường đến hạnh phúc lại càng hẹp. Có một ông lão tên Tư Nghĩa sống ở một làng chài ven biển miền Trung. Cả đời ông gắn bó với con thuyền nhỏ, mỗi ngày ra khơi kiếm vài mẻ cá, đủ ăn, đủ sống. Ngày còn trẻ, ông cũng từng mơ mua thuyền lớn, thuê người đi biển, buôn bán khắp nơi. Nhưng đời không thuận, ông cứ mãi quanh quẩn với chiếc ghe cũ. Lạ thay, ông chưa từng than phiền, chỉ bảo, cái lưới nhỏ thì bắt cá vừa sức mình, tham kéo mẻ lớn quá thì lưới rách, cá cũng trôi. Một lần, dân làng phát hiện ngoài khơi có xác một con tàu buôn chìm từ thời chiến. Không ít người tìm đến, lặn xuống vớt đổ. Có kẻ may mắn trúng vàng, đổi đời chỉ sau một đêm. Ông Tư cũng được rủ, nhưng ông từ chối. Người ta cười, cả đời nghèo, giờ có cơ hội mà không nắm lấy thì khùng à. Ông chỉ cười, có những thứ tiền mang đến là phúc, nhưng cũng có những thứ tiền mang đến là họa. Còn chưa biết nó là gì thì thôi, cứ để sóng giữ. Nhiều năm sau, những người trúng vàng hôm ấy, kẻ thì phá sản vì ăn chơi, người thì vướng kiện tụng tranh giành, người khác lại bị cướp đến mức mất cả mạng. Dân làng mới hiểu, ông Tư không phải sợ biển sâu, mà sợ lòng người sâu. Tiền, tự nó chẳng biết giết ai hay cứu ai. Chỉ khi lọt vào tay một trái tim tham lam, nó mới hóa thành con dao hai lưỡi. Câu hỏi đặt ra ở đây là, có phải đồng tiền làm con người thay đổi, hay chính lòng người đã đổi thay từ trước, chỉ chờ tiền đến để lộ ra? Đức Phật từng dạy, không ai làm ô uế được ta ngoài chính ta. Tiền bạc, quyền lực, hay bất cứ điều gì bên ngoài, chỉ là ngọn gió. Nếu gốc cây đã yếu, một cơn gió nhẹ cũng làm nghiêng. Nếu gốc cây vững, bão tố cũng không lung lay. Các nhà khoa học xã hội từng làm một thí nghiệm thú vị. Họ chia một nhóm người thành hai đội chơi cờ tỷ phú. Một đội được cho nhiều tiền và luật ưu ái ngay từ đầu. Đội còn lại xuất phát với ít tiền hơn. Chỉ sau vài vòng, những người giàu bắt đầu ngắt lời, cười cợt, thậm chí tỏ ra khinh thường người nghèo. Dù trước khi chơi, họ đều là bạn bè bình thường. Thí nghiệm kết thúc, tiền ảo biến mất, nhưng cái cách họ đối xử với nhau đã kịp để lại vết xước. Không phải trò chơi thay đổi họ, mà trò chơi cho họ lý do để bộc lộ những phần tính cách bị giấu đi. Tôi nghĩ tiền giống như ánh sáng soi gương. Nó không làm mặt ta biến dạng, chỉ khiến ta thấy rõ từng nếp nhăn, từng vết bẩn mà trước đó ta không để ý. Vấn đề là khi thấy những vết bẩn ấy, ta chọn rửa sạch, hay chọn che lại rồi tiếp tục. Ông Tư sống cả đời thanh đạm, nhưng mỗi khi ai khó khăn, ông sẵn sàng cho vay cá, cho mượn ghe mà không cần giấy nợ. Người ta hỏi ông sao tin người vậy? Ông đáp, cho thì nhẹ lòng, tính toán thì nặng lòng.
Tiền bạc vốn dĩ chỉ là vật ngoài thân, giữ chặt quá thì nó giữ luôn cả tâm mình. Câu ấy làm tôi nhớ đến lời thiền sư Lâm Tế, cái gì giữ chặt quá thì sẽ mất, cái gì buông đúng lúc thì sẽ còn. Có lẽ nếu một ngày ta nhận thấy ai đó bên cạnh mình bỗng đổi tính vì tiền, đừng vội đổ hết lỗi cho đồng tiền. Hãy nghĩ rằng có thể tiền chỉ là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa dẫn đến phần con người họ mà trước đây ta chưa từng thấy. Ngày đó, trong xóm có một cô gái tên Hạnh. Hồi nhỏ, Hạnh nổi tiếng ngoan hiền, hay giúp đỡ hàng xóm dù gia đình cô chẳng dư giả gì. Cha mẹ làm thuê, lo cho con được học hết cấp 3 đã là gắng sức lắm. Hạnh ước mơ sau này sẽ làm giáo viên, đứng trên bục giảng dạy trẻ con. Nhưng đời không đi theo đường thẳng. Khi cha mất vì bệnh, mẹ yếu, em còn nhỏ, Hạnh buộc phải nghỉ học đi làm công nhân ở khu công nghiệp để gánh vác gia đình. Ban đầu, dù vất vả, cô vẫn giữ nụ cười, vẫn dành chút tiền ít ỏi để mua sách cũ về đọc, vẫn tin rằng một ngày nào đó mình sẽ tiếp tục học. Rồi thời gian trôi, gánh nặng cơm áo cứ siết chặt hơn. Lương công nhân không đủ trang trải, Hạnh bắt đầu làm thêm buổi tối, bán hàng online, chạy việc vặt. Mỗi khi về phòng trọ, cô mệt mỏi đến mức chẳng còn sức cầm quyển sách. Dần dần, những ước mơ thuở nhỏ mờ đi. Thay vào đó, trong đầu Hạnh chỉ còn một mục tiêu, kiếm thật nhiều tiền, càng nhanh càng tốt. Một người bạn rủ cô làm môi giới bất động sản. Tiền hoa hồng cao, nhưng đổi lại là những mánh khóe, lời nói không thật để thuyết phục khách. Ban đầu Hạnh ái ngại, nhưng nghĩ đến số nợ gia đình, cô gật đầu. Tháng đầu tiên, cô kiếm được khoản tiền gấp nhiều lần lương công nhân, từ đó cô bước hẳn sang con đường này. Có lần, một cặp vợ chồng trẻ đến hỏi mua nhà, số tiền họ tích góp vừa đủ cho một căn nhỏ ở xa trung tâm, nhưng Hạnh lại khéo léo dẫn họ đến xem căn lớn hơn, giá cao hơn, rồi sơn vẽ viễn cảnh tươi đẹp. Cuối cùng, họ vay ngân hàng thêm, ký hợp đồng. Hôm đó, Hạnh nhận khoản hoa hồng kỷ lục, nhưng đêm về, nằm nghe tiếng quạt quay, cô lại nhớ đến chính gia đình mình ngày xưa, cũng từng khổ sở vì nợ. Lòng người vốn mềm, nhưng khi bị dồn ép lâu ngày, nó trở nên cứng lại. Nhiều năm trước, nếu ai bảo Hạnh sẽ làm những việc ấy, chắc cô sẽ phản đối dữ dội. Nhưng thiếu tiền đã bào mòn những góc mềm ấy, từng chút một. Không ai trong xóm còn gọi cô là Hạnh hiền như trước. Câu hỏi, do tiền hay do lòng người thay đổi, ở đây thật khó trả lời. Bởi nếu Hạnh không rơi vào cảnh túng thiếu, có lẽ cô vẫn giữ được sự trong sáng ấy. Nhưng cũng có thể, mầm mống của sự dễ lung lay đã nằm sẵn trong lòng cô, chỉ chờ cơn gió tiền bạc thổi qua là nghiêng ngả. Đức Phật từng nói, tâm con người như nước, gặp gió thì động, gặp lạnh thì đông, gặp nóng thì sôi. Tự nó vốn không xấu, nhưng bị tác động thì biến đổi. Tiền bạc cũng chỉ là một thứ gió, mạnh hay nhẹ, mát hay độc sẽ tùy vào hoàn cảnh mà tác động. Nhưng nếu nước trong hồ đủ sâu và tĩnh, thì dù gió mạnh đến đâu, sóng cũng chỉ dập dềnh bên trên, không thể chạm tới đáy. Có lẽ, điều quan trọng không phải là hoàn cảnh ta gặp, mà là ta đã chuẩn bị tâm thế ra sao trước khi nó đến. Nếu không, một ngày nào đó, chính ta cũng sẽ nhìn lại mình và nhận ra sự thay đổi đã đến từ lúc nào, và ta đã đánh đổi điều gì để có được thứ đang cầm trong tay. Chuyện kể rằng, vào thời Xuân Thu, có một người tên là Tử Bá, xuất thân từ một gia đình nghèo làm nghề đánh cá. Thuở nhỏ, Tử Bá phải chèo thuyền từ sáng đến khuya để phụ giúp cha mẹ, quần áo vá chẳng vá đục, cơm ăn chẳng đủ no. Thế nhưng, ông nổi tiếng khắp vùng vì cái tính ngay thẳng, chẳng bao giờ lấy thêm con cá nào không phải của mình. Một lần, khi đang kéo lưới, ông vớt được một túi vàng ròng. Thời ấy, vàng đủ để đổi lấy cả một đời sung túc. Bạn trai mừng rỡ khuyên ông giữ lại, nhưng Tử Bá đem trả cho chủ nhân, vốn là một thương nhân giàu có bị rơi mất khi đi thuyền. Người thương nhân cảm kích tặng lại phân nửa số vàng để tạ ơn. Ông từ chối, chỉ nói, tiền này không thuộc về tôi, cầm nó, lòng tôi sẽ nặng hơn cả túi vàng ấy. Những năm sau, nhờ trí tuệ và sự tín nghĩa, Tử Bá được một vị quan mời về làm quản lý kho lương của cả quận. Lúc này, ông đã không còn nghèo, lương bổng và danh tiếng giúp gia đình sung túc. Nhưng điều lạ là, dù ở vị trí có thể dễ dàng bóp méo sổ sách, Tử Bá vẫn cẩn trọng đến từng hạt gạo, từng đồng bạc. Ông thường nói với thuộc hạ, của công như nước trong hồ, một người múc trộm sẽ khiến cả hồ vẩn đục. Có người hỏi, sao ngài có thể giữ mình được như vậy, cả khi nghèo và khi giàu? Ông đáp, khi nghèo, tôi không để lòng mình khát khao quá mức. Khi giàu, tôi không để lòng mình quên mất những ngày khốn khó. Giữ được cả hai ký ức ấy thì tiền không thể làm tôi thay đổi.
Nghe câu này, tôi chợt nhớ lời Đức Phật. Người biết đủ dù nằm đất cũng an, kẻ không biết đủ dù ở thiên đường cũng bất an. Trung đạo mà Phật dạy không phải là đứng giữa một con đường, mà là giữ được tâm bình trước mọi biến động, dù tay trắng hay đầy túi. Điều khiến Từ Bá đáng kính không chỉ ở hành động trả lại vàng, mà ở chỗ khi ông có quyền lực và tiền bạc trong tay, ông vẫn giữ tâm như lúc nghèo. Thử nghĩ, bao nhiêu người đã từng sống thanh bạch khi thiếu thốn, nhưng khi giàu lại thay đổi. Cổ nhân có câu, nhất phú, nhì quý, bất khả dung dâm. Khi đã giàu và sang, lại càng phải giữ mình, vì cám dỗ khi ấy lớn gấp bội. Tôi tin rằng, bí quyết của Từ Bá nằm ở việc ông luôn đặt câu hỏi, ta có thực sự cần cái này không? Nó có khiến mình trở thành người tốt hơn không? Mỗi khi đồng tiền xuất hiện, ông không hỏi bao nhiêu, mà hỏi để làm gì. Chính câu hỏi ấy đã trở thành tấm khiên, bảo vệ ông trước mọi cơn gió của vật chất. Trong thế giới hôm nay, chúng ta khó mà tránh được cảnh tiếp xúc với tiền bạc và quyền lợi. Nhưng câu chuyện của Từ Bá cho thấy, vẫn có thể sống giữa chợ đời mà không bị nhuộm màu, nếu ta đủ tỉnh thức để nhớ mình là ai và mình muốn trở thành ai. Ông tên là Hoàng Đức, một doanh nhân thành đạt ở Sài Gòn. Ngày còn trẻ, ông bắt đầu từ 2 bàn tay trắng, chạy xe máy giao hàng thuê, rồi buôn bán nhỏ lẻ. Nhờ trí nhanh nhạy và liều lĩnh, chỉ sau hơn 15 năm, ông đã sở hữu chuỗi công ty với hàng trăm nhân viên, nhà mặt phố, xe sang, du thuyền. Nhiều tờ báo gọi ông là tấm gương khởi nghiệp đáng mơ ước. Nhưng ít ai biết, bên trong ánh hào quang ấy, ông gần như kiệt sức. Ngày nào, ông cũng thức dậy với hàng trăm tin nhắn công việc, hợp đồng, tranh chấp, kiện tụng. Đêm về, dù nằm trên giường đắt tiền, ông vẫn thao thức, đầu óc quay cuồng tính toán. Bạn bè dần xa, vợ con sống như người xa lạ. Có lần, ông nhìn lại lịch làm việc và nhận ra đã 7 năm rồi, ông chưa một lần về quê thăm mộ cha mẹ. Bước ngoặt đến khi ông gặp một vị thiền sư người Thái Lan trong chuyến công tác. Ông than rằng mình có tất cả nhưng chẳng thấy vui. Thiền sư chỉ cười nói, anh không có tất cả đâu, anh chỉ có nhiều thứ để mất. Câu nói ấy như một nhát dao cứa vào lòng ông. Tối hôm đó, ông ngồi một mình trên ban công khách sạn, nhìn thành phố rực sáng và nhận ra mình chưa từng cảm thấy bình yên thật sự, ngay cả khi đạt được mọi mục tiêu vật chất. Sau chuyến đi ấy, ông bắt đầu sắp xếp lại cuộc sống. Ông bán bớt cổ phần, đóng một nửa công ty, giữ lại những việc mình thật sự muốn làm. Nhiều người nói ông dại, vì từ bỏ lúc đang ở đỉnh cao. Nhưng ông nói, tôi không bỏ tiền, tôi đổi tiền lấy tự do. Ông dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, tham gia các hoạt động thiện nguyện và đặc biệt, học thiền mỗi sáng. 1 năm sau, khi gặp lại, tôi thấy ông khác hẳn. Không còn vẻ hối hả, ánh mắt ông bình thản như một người đã về đến bến sau hành trình dài. Ông chia sẻ, tiền từng là con thuyền đưa tôi vượt sóng, nhưng khi cập bến, nếu cứ bám vào nó, tôi sẽ mãi lên đênh. Lời của ông làm tôi nhớ đến một câu trong Kinh Pháp Cú. Chiến thắng ngàn quân không bằng chiến thắng chính mình. Chiến thắng ấy mới là vinh quang lớn nhất. Hoàng Đức đã chiến thắng được thói tham không đáy của chính mình, thứ mà đồng tiền nuôi lớn suốt bao năm. Câu chuyện của ông nhắc tôi rằng, không phải ai giàu cũng bị tiền tha hóa, và không phải ai buông bỏ tiền cũng vì hết cách. Có những người buông vì họ đã đủ, đã hiểu, đã thấy rõ đâu mới là thứ làm tâm hồn họ sáng lên. Anh ta tên là Lâm, một nhân viên văn phòng bình thường ở Hà Nội. Cuộc sống của Lâm khá giản dị, sáng đi làm, tối về phòng trọ đọc sách, cuối tuần chơi guitar với bạn bè. Anh không giàu nhưng đủ ăn đủ sống và quan trọng là hài lòng với những gì mình có. Một ngày nọ, Lâm bị chẩn đoán mắc bệnh hiểm nghèo. Số tiền điều trị quá lớn vượt xa khả năng của anh. Gia đình, bạn bè kêu gọi quyên góp và điều kỳ diệu đã xảy ra. Chỉ sau 1 tuần, mọi chi phí viện phí được cộng đồng ủng hộ đủ, thậm chí còn dư. Lâm bật khóc khi nhận tin ấy, cảm ơn từng người đã giúp mình. Ca phẫu thuật thành công. Nhưng sau khi khỏe lại, mọi thứ bắt đầu khác. Số tiền quyên góp dư vẫn nằm trong tài khoản, ban đầu Lâm định sẽ dùng để trả lại hoặc làm từ thiện. Nhưng rồi, khi bạn bè rủ đi ăn, anh nghĩ, mình suýt chết, phải sống thoải mái hơn. Anh mua điện thoại mới, du lịch vài nơi, rồi mua quần áo hàng hiệu. Cảm giác tiêu tiền dễ dàng như một thứ men say. Không lâu sau, số tiền ấy cạn. Lâm bắt đầu thấy khó chịu khi quay về mức sống cũ. Anh làm thêm nhiều giờ, nhận cả những việc mình từng từ chối vì không phù hợp, chỉ để có thêm thu nhập. Càng kiếm được nhiều, anh càng chi tiêu nhiều hơn. Dần dần, người ta thấy Lâm ít chơi guitar, ít gặp bạn bè cũ.
Thay vào đó, anh chăm chăm vào những món đồ mới, những nhà hàng sang trọng, những mục tiêu tiền bạc liên tục nâng cao. Bạn bè nhắc anh về khoản tiền từng cứu mạng, về những người đã đặt niềm tin nơi anh. Lâm chỉ cười gượng. Mỗi người chỉ sống một lần, mình không hưởng thì phí. Nhưng trong ánh mắt anh đã không còn sự nhẹ nhàng của những ngày trước bệnh. Câu chuyện của Lâm làm tôi nghĩ, đồng tiền có thể cứu một mạng sống, nhưng cũng có thể thay đổi hướng đi của cuộc đời đó. Nếu tiền đến trong lúc tâm chưa đủ vững, nó có thể trở thành chiếc đòn bẩy, nâng ta lên thật cao rồi thả xuống thật mạnh. Đức Phật từng nói, thứ gì ta nắm chặt với lòng tham, thứ ấy sẽ trói buộc ta. Lâm không nhận ra chính số tiền mang ơn kia đã trở thành sợi dây vô hình kéo anh vào vòng xoáy không đáy. Vậy ở đây, lỗi là ở đồng tiền hay ở lòng người? Tôi nghĩ giống như một viên thuốc mạnh, nó có thể cứu sống, nhưng nếu uống quá liều sẽ trở thành chất độc. Khi đồng tiền đến bất ngờ và dư dả, nếu không có liều lượng đúng, nó sẽ làm biến dạng cả tâm hồn. Ngày xưa, trên núi Thanh Vân có một vị ẩn sĩ tên là Đạo Tâm. Ông vốn sinh ra trong gia đình quan lại giàu có, nhưng từ khi còn trẻ đã bỏ xuống tóc, rời phố thị lên núi tu hành. Người ta đồn rằng ông từng từ chối gia sản lớn để sống trong am tranh, chỉ ăn rau uống nước suối, ngày ngày tụng kinh và dạy chữ cho trẻ con ở làng dưới chân núi. Một hôm, có thương nhân giàu nhất vùng tìm đến, mang theo vàng bạc, lụa là, gạo muối để tặng ẩn sĩ. Ông ta nói, ngài hãy nhận để khỏi phải khổ cực. Với số này, ngài có thể giúp đỡ dân làng nhiều hơn nữa. Đạo Tâm chỉ cười đáp, ta vốn không khổ cực. Ngươi thấy ta ít vật chất thì gọi là khổ, nhưng ta thấy tâm ngươi nặng vật chất mới là cực khổ. Thương nhân ngạc nhiên hỏi, nếu ngài nghèo làm sao giúp dân làng? Đạo Tâm lấy tay vốc nước suối, nói, nước ở đây ta cho ai cũng được, vì nó vô tận. Cái ta cho dân làng không chỉ là gạo hay tiền, mà là chữ nghĩa, là cách sống yên bình. Tiền giúp họ qua hôm nay, nhưng tâm an mới giúp họ qua cả đời. Câu chuyện ấy lan ra khắp vùng, nhiều người bàn tán. Có người khen ẩn sĩ thanh cao, có người chê ông không thực tế. Một học trò hỏi, thưa thầy, vậy tiền là tốt hay xấu? Đạo Tâm trả lời, tiền là tờ giấy. Viết kinh thì nó thành pháp bảo, viết sổ nợ thì nó thành gánh nặng. Nó chẳng tốt chẳng xấu, chỉ khi cầm trong tay ai nó mới mang tính chất của người đó. Nghe câu này, tôi nhớ đến lời thiền sư Thích Nhất Hạnh. Chúng ta không cần bỏ hết để sống đơn giản, chỉ cần biết mình đang cầm gì và nó có đang cầm mình không. Sống giữa đời, không phải ai cũng có thể như Đạo Tâm, từ bỏ tất cả. Nhưng ai cũng có thể học cách không để tiền cầm giữ tâm mình. Nhiều người nghĩ giàu sang mới phải lo giữ tâm, còn nghèo thì chẳng có gì để mất. Nhưng thực ra, nghèo cũng dễ sinh lòng ganh tị, oán trách, và đó cũng là sự thay đổi tâm tánh. Đạo Tâm từng nói với học trò, người giàu bị đồng tiền đè nặng, người nghèo bị ước mơ về đồng tiền đè nặng. Cả hai đều không tự do, nếu không học cách buông. Câu chuyện của vị ẩn sĩ không bảo ta phải từ bỏ tiền, mà chỉ nhắc rằng nếu coi nó là công cụ, ta sẽ điều khiển được nó. Nếu coi nó là cứu tinh hay kẻ thù, ta sẽ bị nó điều khiển. Có người hỏi tôi, sau tất cả những câu chuyện anh kể, vậy rốt cuộc đồng tiền có làm thay đổi tâm tánh con người không? Tôi chỉ mỉm cười. Tiền tự nó chưa từng làm gì cả. Nó chỉ nằm yên như một hòn đá bên đường. Chính lòng người mới là thứ nhặt hòn đá ấy lên và quyết định ném, giữ hay dùng để xây nên một mái nhà. Người ta vẫn hay đổ lỗi cho đồng tiền vì muốn tìm một kẻ đứng mũi chịu sào. Nhưng thật ra, tiền chỉ là tấm gương soi phản chiếu trung thực con người bên trong ta. Người hiền có tiền sẽ mở rộng lòng giúp đỡ. Người tham có tiền sẽ tham hơn. Người cô đơn có tiền vẫn sẽ cô đơn nếu không biết yêu thương. Và người an lạc có tiền hay không vẫn giữ được an lạc ấy. Đức Phật từng dạy, không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc chính là con đường. Khi ta dùng tiền để mua những thứ nuôi dưỡng tâm hồn, tiền trên trở thành chiếc thuyền đưa ta đi. Khi ta dùng tiền để chạy theo ham muốn vô tận, nó sẽ là cơn bão nhấn chìm ta. Vậy nên, vấn đề không nằm ở tiền ít hay nhiều, mà nằm ở chỗ ta đang bước trên con đường nào. Nhìn lại những câu chuyện, người bạn nghèo trở nên cay nghiệt vì giàu lên, doanh nhân Hoàng Đức buông bỏ đỉnh cao để tìm lại bình yên, chàng Lâm suýt chết rồi sống lại nhưng lạc trong tiêu xài, vị ẩn sĩ Đạo Tâm xem tiền như tờ giấy. Tất cả đều chỉ ra một sự thật. Tâm tánh con người thay đổi không phải do tiền, mà do cách con người đối diện với tiền. Khi đồng tiền đi vào tay người chưa vững tâm, nó như ngọn lửa rừng, vừa sưởi ấm vừa có thể thiêu rụi.
Khi đồng tiền ở bên người biết đủ, nó như ngọn nến, thắp sáng và lan tỏa. Có lẽ vì vậy mà các bậc trí xưa nay luôn khuyên, hãy tu tâm trước khi tìm của cải. Khi tâm đã vững, của cải chỉ là phương tiện. Và nếu một ngày bạn thấy mình thay đổi vì tiền, hãy dừng lại, tự hỏi mình đang nắm tiền hay tiền đang nắm mình. Câu trả lời ấy có thể khiến bạn nhẹ nhõm hơn bất cứ khoản tiền nào. Đây là Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi những câu chuyện xưa và nay gặp nhau để soi rọi vào lòng người. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối, đã lắng nghe và đồng hành. Nếu những gì tôi chia sẻ chạm đến một góc nhỏ trong bạn, hãy giữ nó như giữ một hạt giống, để rồi một ngày, khi đời xô đẩy, bạn có thể nhìn lại và mỉm cười. Tâm ta vẫn bình yên, dù gió đời thổi mạnh đến đâu. Hẹn gặp lại bạn ở câu chuyện kế tiếp, nơi chúng ta tiếp tục cùng nhau uống chén trà nóng và lắng nghe những điều cổ nhân đã để lại. Giản dị nhưng đủ sâu để đi vào tận đáy lòng.